me again. Welcome back to Misamisu channel. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Misamisu cô giáo núi rừng. Hôm nay mình sẽ chia sẻ đến các bạn cái cách để mà chúng ta có thể bộc lộ cảm xúc của chúng ta khi mà nghe một cái người bạn kể về một câu chuyện nào đó của họ. Chẳng hạn như là ơi, hôm qua đó tao mới đi vừa trượt tuyết về đó. Thì bạn sẽ trả lời lại là trời ơi sao mà đã quá vậy. Sao mà đã quá vậy thì tiếng Anh mình sẽ nói như thế nào? Hay là như mà khi mà nghe tin là biết gì không, ông ngoại của thằng Thắng mới vừa mất tuần trước, thì bạn sẽ biết cách bộc lộ cảm xúc là buồn ghê ha, không biết dạo này nó sao rồi. Thì những cái câu như là buồn ghê ha, đã quá, chán òm, có gì đâu mình nói, sẽ nói như thế nào bằng tiếng Anh. Các bạn hãy theo dõi video này với mình và tìm hiểu xem những câu đó nói như thế nào nha. Đầu tiên mình sẽ nói về những cái cụm từ biểu cảm xúc rất là tuyệt vời, rất là phấn khích. Ôi đã quá, trời ơi sao mà đã quá vậy. How interesting, how exciting, how fun. Vui quá ha. Vui quá là how fun. How interesting là đã quá. How exciting, đã quá. How boring, chán òm. How boring. Ý, thấy ghê. How disgusting. How disgusting là thấy ghê quá đi. Trời, nguy hiểm dữ vậy đó hả? How dangerous. How dangerous. Nguy hiểm dữ vậy đó hả? How dangerous. Trời, khó lắm đó nha, khó lắm đó. How challenging. How challenging. Khó lắm đó. Trời ơi, quê quá, quê quá. How embarrassing. How embarrassing. Quê quá đi. Trời ơi, may mắn dữ vậy. Sao mà may dữ vậy? How lucky. How lucky. Xui dữ trời. How unlucky. How unlucky. Xui quá. Ủa kỳ lạ vậy luôn á hả? Kỳ dữ vậy. How strange. How strange. Kỳ lạ quá. Trời ơi, thấy ghê quá, sợ quá. Đáng sợ quá. How scary. How scary. Đáng sợ quá. Trời ơi, lãng mạn quá đi, ngọt ngào quá đi. How romantic. How romantic. Lãng mạn quá đi. Trời ơi, ngọt ngào quá. How sweet. How sweet. Trời ơi, nó tệ dữ vậy luôn đó hả? Nó tệ dữ vậy luôn đó hả? How awful. How như vậy awful. Là bạn đã nắm được những cái cách để mà chúng ta có thể biểu lộ cảm xúc trước một cái tin tức hay là một cái câu chuyện nào đó mà mình kể cho mình nghe. Bây giờ mình sẽ đưa cho các bạn những cái ví dụ để bạn có thể hình dung cụ thể hơn là những cụm từ đó mình sẽ sử dụng như thế nào bạn nha. Friend was stuck for 1 hour on a roller coaster. Ê, bạn của tao đó, nó bị kẹt ở trên cái tàu lượn siêu tốc cả tiếng luôn đó mày. My friend was stuck on a roller coaster for 1 hour. How scary. Trời, sợ quá vậy trời. How scary. My brother proposed to his girlfriend on top of the mountain. My brother proposed to his girlfriend on top of the mountain. Biết gì không? Anh tôi đó, hôm qua đó, ổng cầu hôn với người yêu ở trên đỉnh núi đó bà. Anh tôi đó, hôm qua đó, ổng cầu hôn với người yêu trên đỉnh núi đó bà. My brother proposed to his girlfriend on top of the mountain. Proposed là cầu hôn ha. Oh, how romantic. Lãng mạn dữ vậy hả bà? How romantic. Four people in my English class have the same birthday. Ê, trong lớp tiếng Anh của tôi á, có tới 4 người sinh nhật giống nhau luôn á bà. Trong lớp tiếng Anh của tôi á, có tới 4 người cùng ngày sinh luôn đó. Four people in my English class have the same birthday. How strange. How strange.
kỳ quá ha bà ha. Hay vậy? House chant. Như vậy là chúng ta đã cùng nhau xem xong những cái tình huống ví dụ để mà bạn có thể hình dung ra là mình có thể biểu đạt cảm xúc với những cái câu chuyện mà người bạn mình kể như thế nào rồi. Mình xin ngừng video của mình tại đây và hẹn gặp lại bạn trong những video tiếp theo của mình. Những video chia sẻ về các trải nghiệm thú vị, những cái từ vựng đơn giản và những câu trúc câu trong giao tiếp thường ngày. Các bạn nhớ subscribe kênh Misa Misu cô giáo núi rừng để nhận được những bài học tiếng Anh bổ ích như thế này các bạn nha. Xin chào và hẹn gặp lại.